Ai cũng đều biết dùng điện thoại nhiều vô cùng nguy hiểm, hại mắt, hại thần kinh, hại thể chất, ảnh hưởng cơ xương khớp, gây béo phì, trầm cảm. Những vấn đề này có thể không nguy hiểm đến sự sống, nhưng nếu sử dụng liên tục trong thời gian dài sẽ gây ảnh hưởng đến sinh hoạt, công việc, giao tiếp và xã hội. Từ đó, ảnh hưởng nghiêm trọng tới chất lượng cuộc sống của chúng ta, sẽ khiến nó suy giảm trầm trọng, khó cứu vãn. Tất nhiên, chúng ta cũng không thể phủ nhận vai trò của điện thoại thông minh trong cuộc sống thời 4.0 ngày nay. Nó giúp chúng ta liên lạc, làm việc, học tập, giải trí, nhìn chung giải quyết được khá nhiều công việc trong cuộc sống hàng ngày. Vậy thì, điều chúng ta nên làm lúc này đó là sử dụng điện thoại như thế nào để không gây hại cho sức khỏe, lại vẫn đem lại nhiều lợi ích cho cuộc sống. Theo đó thì có một thời điểm trong ngày cực kỳ nguy hiểm nếu chúng ta sử dụng điện thoại, vì nó sẽ gây ra rất nhiều bệnh tật mà chúng ta không thể ngờ tới được. Đó là khung giờ cụ thể nào thì chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu để còn phòng tránh không nên sử dụng điện thoại vào thời điểm đó. Sử dụng điện thoại quá thường xuyên rất có hại cho sức khỏe. Điện thoại mang lại nhiều tiện ích cho cuộc sống. Tuy nhiên, một thời điểm độc hại mà chúng ta nên tránh xa, không nên dùng. Theo đó, các chuyên gia sức khỏe cảnh báo một thời điểm mà chúng ta tuyệt đối không nên dùng điện thoại vì nó cực kỳ có hại cho sức khỏe. Đó là khoảng thời gian từ 10 giờ đêm trở đi. Theo các chuyên gia sức khỏe, ánh sáng xanh từ màn hình điện thoại di động sẽ trở nên cực kỳ sắc nét vào ban đêm. Điều đó không chỉ ảnh hưởng đến thị lực mà còn tác động tới việc sản xuất hormone melatonin, chịu trách nhiệm chính cho giấc ngủ. Nếu mọi người mà thường xuyên sử dụng điện thoại vào đêm khuya, cơ thể sẽ có những thay đổi tiêu cực. Và sau đây là những tác hại tiêu cực nếu chúng ta sử dụng điện thoại vào thời điểm sau 10 giờ đêm. Mọi người dù có thích đến đâu cũng nên từ bỏ thói quen này càng sớm càng tốt. Thứ nhất, hỏng võng mạc, mất thị lực bất cứ lúc nào. Ánh sáng xanh phát ra từ màn hình điện thoại có bước sóng ngắn. Chúng ta liên tục nhấp nháy làm ảnh hưởng đến thị lực, làm căng mắt, thậm chí làm hỏng võng mạc. Hiệp hội thoái hóa điểm vàng Mỹ cho biết ánh sáng xanh phát ra từ điện thoại có thể gây tổn thương võng mạc, dẫn tới tình trạng nhìn mờ thoáng qua. Hiện tượng mất thị lực một cách đột ngột và có thể trở lại bình thường trong vài giây hoặc vài phút. Thứ hai, chất lượng giấc ngủ tồi tệ. Ánh sáng xanh của màn hình điện thoại tác động đến việc sản xuất melatonin. Đây là một hormone giúp con người ngủ ngon và điều khiển chu kỳ giấc ngủ tốt hơn. Vì thế, sử dụng điện thoại vào ban đêm sẽ khiến chúng ta mất ngủ, không ngủ ngon giấc. Ngoài ra, mải dùng điện thoại sẽ khiến chúng ta đi ngủ muộn hơn, từ đó làm giảm tổng thời gian ngủ trong ngày. Thứ ba, gây suy nhược cơ thể và suy nghĩ tiêu cực. Nhìn chằm chằm vào điện thoại sau 11 giờ đêm không chỉ ảnh hưởng đến thể chất mà còn tác động đến tinh thần của chúng ta nữa. Ánh sáng xanh từ màn hình điện thoại có thể làm rối loạn kích thích tố và tình trạng giấc ngủ. Khi đó nó có thể làm tăng nguy cơ bị trầm cảm. Ngoài ra, tình trạng thiếu ngủ do dùng điện thoại quá nhiều cũng gây suy nhược cơ thể, dẫn tới các tình trạng xấu về cảm xúc và tinh thần. Thứ tư, hại não, suy giảm trí nhớ. Việc tiếp xúc nhiều với điện thoại thông minh có thể tác động tiêu cực tới trí nhớ của chúng ta. Việc liên tục sử dụng điện thoại vào ban đêm và giấc ngủ bị gián đoạn khiến não không thể sửa chữa các kết nối bị hỏng. Đó là một trong những lý do khiến chúng ta cảm thấy bị suy giảm trí nhớ. Thứ năm, tăng nguy cơ đái tháo đường, tim mạch, ung thư. Việc thức quá khuya sau 11 giờ đêm để sử dụng điện thoại về lâu dài sẽ ảnh hưởng tới sức khỏe tim mạch của chúng ta. Các nhà nghiên cứu cũng nhận thấy những người hay dán mắt vào điện thoại di động thường tiêu thụ nhiều đồ uống có đường, thức ăn nhanh, đồ ngọt, đồ ăn vặt hơn và giảm thời gian cho các hoạt động thể chất. Điều này chắc chắn là không tốt cho cơ thể của chúng ta rồi. Bà Mayari Mantilla Moron, chuyên gia phục hồi chức năng tim và phổi thuộc SVU,
đồng thời là trưởng nhóm nghiên cứu cho biết, việc dành quá nhiều thời gian trước màn hình điện thoại thông minh tạo ra thói quen ít vận động, làm tăng nguy cơ không qua khỏi, cũng như nguy cơ mắc bệnh đái tháo đường, tim mạch, ung thư, đau nhức cơ xương khớp. Dùng điện thoại sau 11 giờ đêm trong thời gian dài có thể dẫn tới tình trạng lo lắng, căng thẳng. 6. Làm giảm chất lượng con giống. Bình thường chưa cần sử dụng quá muộn, mà nam giới chỉ cần sử dụng quá nhiều điện thoại hoặc hay để điện thoại trong túi quần thì sức khỏe của họ có thể bị ảnh hưởng xấu, bởi vì các sóng bức xạ sẽ ảnh hưởng xấu đến chất lượng con giống. Điều này có thể làm tăng tỷ lệ vô sinh ở nam giới. 7. Gây béo phì. Người dành nhiều thời gian để sử dụng điện thoại, bao gồm cả sử dụng điện thoại muộn sau 11 giờ đêm, sẽ ít hoạt động thể chất. Khi đó cơ thể sẽ trở nên chậm chạp, không năng động, dễ béo phì. Béo phì sẽ kéo theo nhiều vấn đề về sức khỏe, có thể kể đến như là bệnh lý tim mạch, xơ vữa động mạch, tăng mỡ máu, thoái hóa khớp, đái tháo đường. Nói chung, sử dụng điện thoại nhiều đã không hề tốt cho sức khỏe. Thức khuya và sử dụng điện thoại nữa thì càng nguy hiểm hơn. Giống như chúng ta đang tự nhân đôi nguy cơ lây bệnh cho bản thân vậy. Trong ngày có rất nhiều thời gian có thể sử dụng điện thoại, vậy nên bất kể lý do gì cũng không nên dùng điện thoại quá muộn vào ban đêm. Qua những thông tin nêu trên, chắc hẳn bạn đã thấy rõ những tác hại khôn lường của việc sử dụng điện thoại trước khi đi ngủ. Vì vậy, việc hạn chế dùng loại thiết bị này nói riêng và các thiết bị điện tử nói chung có ý nghĩa rất quan trọng. Hạn chế sử dụng điện thoại giúp con người tránh được các bức xạ ảnh hưởng đến cơ thể, cải thiện giấc ngủ rõ rệt. Từ đó bạn sẽ đủ tỉnh táo và tràn đầy năng lượng cho ngày làm việc tiếp theo. Các bức xạ từ điện thoại ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe của mỗi người, gây ra các bệnh lý nguy hiểm. Vì vậy, việc hạn chế dùng điện thoại cũng là giảm khả năng tiếp xúc của bức xạ đến cơ thể, giảm nguy cơ gây bệnh. Điện thoại có rất nhiều thứ thú vị có thể khiến chúng ta nghiện và sao nhãng việc khác, gây mất thời gian. Vì thế, việc hạn chế sử dụng điện thoại giúp chúng ta có nhiều thời gian làm những việc mà mình mong muốn và ở bên những người mà mình yêu thương. Như vậy, việc sử dụng điện thoại trước khi đi ngủ gây ra rất nhiều ảnh hưởng cho sức khỏe của chúng ta. Việc hạn chế sử dụng điện thoại và để điện thoại cách xa cơ thể là vô cùng cần thiết. Hãy theo dõi kênh Ngôn Tình Ba Xê để được chia sẻ nhiều thông tin bổ ích các bạn nhé. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Các bạn đừng quên bấm like, share và subscribe kênh để theo dõi những video mới nhất của Ngôn Tình nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn.